phải làm sao đây, hôm nay em đã thực sự trưởng thành. 从自动明天还会继续。 Hôm qua và hôm nay, mỗi ngày em sẽ khác. 明天就不一样了。 Before 冬至, after 冬至, 从大学到大学, 看到了吗? 心充满 光芒的梦。 Em có thấy gì? Một ngày mai này chính em vang danh thế giới. 輝く 未来, 輝く 君と在大学. My bright future, 同舟在大学.